Điệp chào tất cả các anh em đang theo dõi video trên kênh YouTube Cám Chim Đất Việt. Và ngày hôm nay Điệp sẽ chia sẻ những cái trải nghiệm về thực tế khi sử dụng hai chiếc bàn phím. Một chiếc thì đã mua ở những năm trước và chiếc mua ngày hôm nay, để cho các anh em đang có ý định mua có thể có những cái thông tin thực tế để anh em tham khảo nhé. Thì ngày hôm nay 2025 thì Điệp mua một chiếc bàn phím của hãng ACO 3087 RF. Các bạn nhìn thì sẽ thấy là nó có màu trắng và điểm những cái phím đen thì rất là đẹp, kiểu như là cái màu của con gấu trúc ấy. Tại sao ngày hôm nay mình lại mua chiếc bàn phím này? Thì lý do là đây đấy, cách đây tầm khoảng 4-5 năm trước thì mình đã mua chiếc bàn phím này và mình dùng đến tận bây giờ. Thì hiện tại nó vẫn đang rất là đẹp đó, đang rất là đẹp và dùng rất là thích. Quay gần hơn cho các bạn xem nhé. Chiếc này là chiếc 3087 V2. Đấy. Cái phím switch ở phía trong ấy, cái âm của nó là blue switch. Đấy. Thế thì khi ấn nó kêu tạch tạch. Đấy. Nghe như tiếng đánh máy chữ, nghe rất hay, và âm bàn phím này mình rất là thích nhé. Và đặc biệt đấy, cái size bàn phím, hai cái size bàn phím này là giống nhau. Đấy, size này gọi là size chung, nó có một cái bản đầy đủ nó dài từng này và một bản nó nhỏ hơn, nhưng mình thích cái bản này là bản size chung này. Đó. Rất đầy đủ phím. Và cái này cũng được phối màu tím, xanh rồi trắng. Các bạn thấy qua quá trình dùng nó lem lem bẩn bẩn này này. Đấy, mình còn chưa kịp mà vệ sinh, mình để nguyên. Đấy, như vậy. Và khi mà cầm cái phím này đó, thì các bạn thấy ạ, nó rất là đầm tay, rất là nặng. Và phía đằng sau nó sẽ có đây, các bạn, phía đằng sau nó sẽ có cái hai cái chân để lên, nó rất dễ đánh. Thì từ cái việc trải nghiệm các bàn phím này dùng rất là thích qua nhiều năm, thì lần này thì mình mới lắp thêm một bộ nữa ở phía trên nhà cho các cháu chơi và dùng. Thì mình mua thêm một bộ đây, mua thêm một bộ này. Đó. Bộ này thì lần này nó ngoài cái việc cắm dây này thì nó còn có thêm cả dùng được không dây. Đấy, dùng được không dây. Thì ở đây có quả pin, các bạn lắp pin vào đây và một cái thiết bị kết nối cắm vào cái máy tính là chúng ta kết nối không dây được nhé. Đấy. Chứ còn cái 3087 này, 3087 này là chỉ có dây không thôi. Đấy, dây không thôi. Cái này thì bây giờ người ta cũng ngừng sản xuất rồi. Cái này thì cũng bắt đầu ngừng sản xuất rồi, và mình tìm mãi thì cũng mua được cái bàn phím này. Tiếp theo một cái sự khác biệt nữa của cái bàn phím này đó là cái âm. Đấy. Âm. Cái này là mình xem ở trong cái hướng dẫn của nó là đây. Cái này là Green Blue. Đấy, Green nó gọi là gì? Mình thì nó gọi là Green Blue. Đấy. Nó cũng là blue, nhưng mà cái âm của nó ấy, thì nó êm hơn, nó không tích như cái này, mà cái này âm nó êm hơn này. Đấy, mặc dù là blue này. Các bạn nhìn. Đó. Mỗi một cái nó có cái hay riêng của nó. Cái này thì nó sẽ êm hơn, nhưng hai cái mình cảm nhận âm thanh nó đều hay. Và các bạn để ý nhé, khi mà dùng hai cái bàn phím này nó luôn có cái gọi là cái, khi mình nhấn xuống ấy, nó có cái cảm giác nó hơi có điểm khớp một cái. Đấy. Đấy. Bạn để ý. Đó. Thì là khi mình ấn ấy, mình cảm giác nó rất là thật tay và đánh rất là thích. Đánh rất là thích nha các bạn. Đây này, khi ấn xuống nhé. Đấy, các bạn ấn cảm nhận nó sẽ tích ở đây. Và cái form bàn phím này nó rất là gọn. Rất là gọn. Dùng rất là hay. Và một cái điều nữa muốn chia sẻ với các bạn đối với các bạn những cái bàn phím này đó chính là gì?
nó rất là dễ dùng, và thứ hai giá cả của nó cũng khá là dễ tiếp cận. Bởi vì mình nhớ là những năm trước cái bàn phím này hồi đó là mình mua tầm khoảng hình như là 1 triệu mấy, 1 triệu không biết 1 triệu tư hay là 1 triệu rưỡi gì đấy, cái bàn phím này này. Đó, bàn phím V2 này, hồi đấy mình mua. Về sau nó cũng rẻ hơn, về sau hình như nó chỉ đâu đó 1 triệu 2 thì phải. Thế còn cái này ngày hôm nay mình mua thì nó chỉ tầm nó rơi vào tầm khoảng hơn 1 triệu đấy, hơn 1 triệu một chút. Có những chỗ thì mình thấy nó bán 1 triệu 2, 1 triệu 4, 1 triệu rưỡi. Nói chung là nó sẽ, cái giá của nó với mức giá thì khá là dễ tiếp cận, và cái chất lượng của cái bàn phím này thì dùng mình thấy khá là ok đấy. Thì mình chia sẻ đây để cho các bạn có thể là tham khảo. Thế thì cái bàn phím 3087 RF mà White or Black này thì là nó có, như mình tìm hiểu, nó có hai cái kiểu phím ở bên trong, một cái là green blue này và một cái là yellow đấy, yellow. Thế thì nó hai cái kiểu bấm khác nhau ấy. Đấy. Thì các bạn tìm hiểu thêm. Đấy. Tìm hiểu thêm thì nó sẽ có cái thông tin. Đây, bản này, cái này là mình là blue nhé. Blue thì khi mà kéo cái này ra thì trong cái phím này, trong cái này, cái lồng của nó này, nó sẽ màu xanh. Đấy, màu xanh. Nó xanh gần như này. Đấy, xanh gần như này. Đó. Thế còn cái bản yellow thì bên trong là nó màu vàng, hơi vàng, màu vàng luôn đấy các bạn ạ, nó vàng luôn. Lúc đấy là mình cầm cái bàn phím đó mình nhìn phía trong mà thấy nó vàng luôn, còn cái này là màu xanh luôn. Đó. Đây, khi bạn mua thì cái hộp các bạn sẽ nhận được cái hộp như thế này. Trong hộp này thì nó sẽ có, đấy, có nhiều lắm nha các bạn nhá. Cho mình 2 quả pin này, 2 quả pin. Rồi thì cái gắp cái này để thay phím này, gắp những cái phím nó nhỏ lên này. Có rất nhiều cái phím trắng đen họ cho thêm để mình cài vào cho nó phối màu cho đẹp này. Đây này. Thấy chưa? Cái này thì để cắm vào lúc mà mình dùng chuột không dây này. Đấy, cái cơ bản thì thế thôi. Cái hộp như thế này. Ở đây, đang hiệu Arco. Đây là những cái chia sẻ nó rất là thực tế trong quá trình mình sử dụng. Đấy, để cho anh em xem. Nếu anh em nào mà đang có cái ý định mà muốn mua phím thì đây cũng là một trong những cái gợi ý để cho anh em tham khảo những cái bộ bàn phím cơ bên ngoài. Đấy. Mình thì mình thích cái sự đơn giản là hiệu quả. Đấy, do vậy là cái này thì mình cảm thấy nó phù hợp với mình. Nó không có cái đèn sáng ở đây đâu nhá, không có đèn đâu nhá. Đấy, để như thế này thôi. Do mình thích cái sự đơn giản và thích sự hiệu quả, và cái gì đó nó gọi là gì nhỉ, nó gọi là chân phương một chút ấy, thì mình thích cái này. Thế còn ngoài ra thị trường bây giờ thì có rất nhiều loại khác nhau. Đấy. Thì đây là những cái mà để so sánh cho các bạn xem. Đấy. Kích thước thì hai cái nó bằng nhau. Đấy, 1 gang, 2 gang. Hai bàn phím này thì bằng nhau. Đấy. Cái dạng phím bấm này cũng tương đối là xem như nhau. Đấy, bấm rất là thích. Rồi, vừa rồi thì mình đã chia sẻ những cái thực tế khi sử dụng 2 chiếc bàn phím này để cho các bạn xem. Hy vọng rằng các bạn cũng là một trong gợi ý để cho các bạn tham khảo khi mua những chiếc bàn phím sử dụng ở nhà thực tế. Cám Chim Việt cảm ơn cả nhà, và mình thì mình chuyên về cám chim thôi. Còn đây là những cái đồ dùng thiết thực ở nhà, chia sẻ cho các bạn xem cho nó vui thêm thôi nhé. Bạn nào cần cái sản phẩm cám họ mi, chích chòe và chào mao thì liên hệ trực tiếp với nhà Điệp nhé. Đấy. Đây. Đó. Mình có số điện thoại của Điệp là 0908 070 555 hoặc 0944 114410, chuyên cám mi chòe mào 200.000 kg và miễn phí ship trên toàn quốc. Cảm ơn cả nhà.